60 đến 70 tuổi thì ở dưới xuôi đã được nghỉ hưu chưa vậy? Còn ở trên vùng cao chúng mình thì các bác vẫn còn đi làm nha. Ông bà bên chồng mình thì đã gần 80 tuổi rồi mà vẫn còn đi làm nương làm rẫy. Ông bà không thích ngồi ở nhà đâu, tại vì là đi làm nhiều thì người sẽ khỏe hơn. May quá hôm qua nắng một ngày mới làm sạch cỏ nên là hôm nay đã có đất để trồng ngô trồng khoai rồi. Mặc dù là hết mùa su su rồi nhưng mà vẫn còn rất là nhiều mầm non nhá. Cái dàn su su này năm ngoái quả sai quá nên là bị sậm mọi người ạ. Năm nay thì vẫn chưa có thời gian để đi sửa lại. Dàn su su của nhà mình thì chủ yếu là kéo bằng thép nặng quá cho nên là nhiều gốc su su ở bên dưới đã chết hết rồi. Hôm nay thì có đông người đi làm cho nên là mình phải đi xuống lán trước để nấu ăn. Do cái bếp này hơi bé, nấu ăn là còn chậm nữa nên là mình phải đi xuống sớm đấy mọi người ạ. Mấy hôm nay nhà mình nhiều súp lơ quá nên là ngày nào cũng phải ăn 2 đến 3 bữa đấy ạ. Hôm nay thì thời tiết hơi xấu, trời thì mưa phùn nên là các bác đi làm cũng ướt hết quần áo rồi. Ở trên lán thì có cả chăn chiếu, những ai mà đi làm xa quá không về được thì sẽ ngủ lại trên này luôn. Nay đi làm thì đều là các bác lớn tuổi nên là mình sẽ chọn những đồ ăn nào mà mềm, dễ ăn nên là mình sẽ nấu. Các bác ai cũng bảo là muốn ăn miến sâm đất tại vì là mềm cho nên là mình sẽ nấu một nồi to luôn. Còn lạp xưởng thì mình đã luộc mềm rồi, sau đó là mình sẽ mang ra để nướng thêm một lần nữa. Đây ạ, bên trong lạp xưởng rất là nặng mọi người ạ. Do công việc hơi nhiều nên là mình không có thời gian đi vào rừng để tìm rau rừng nên là sáng nay mình có mang thêm một số loại rau lên trên này nấu luôn. Miến sâm đất sợi nhỏ thì ăn mềm lắm nên là trẻ con rất là thích ăn cái món này hoặc là các bác lớn tuổi nữa. Còn rau dưa thì chua chua nên là mình chỉ xào không thôi. Mà công nhận là rau súp lơ vừa hái về luộc lên ăn ngọt lắm luôn đấy ạ. Ở trên bản mình thì cứ đến mùa làm nương là mọi người trong làng sẽ đổi công với nhau cho nên là không cần phải đi thuê người để làm.